Okay, so you talked about the need to engage, right? You're engaging the younger generation so that you could pass on the good stuff from your years of experience, you know, onto them, because you're not saying that everything from the past is good, but you're saying the good things you have to keep, and that makes you stronger, right? And you learn new ones as well. So as we look at ASEAN, moving on from the time you joined to where it is now and to the next 50 years, right? What are some of the challenges you see for ASEAN? And, you know, what do you think are the good things that ASEAN has had in the past 50 years that you should take on as a regional grouping, that the leaders have to take on and carry forward in the next 50 years perhaps? Thì Việt Nam gia nhập ASEAN là năm 1995, như là bạn biết đấy. Như tới bây giờ đó là như thế là hơn 20 năm. Hơn 20 năm. Thì tôi chỉ nói cái 20 năm ấy thôi. Thì phải nói là từ khi mà Việt Nam gia nhập ASEAN đến bây giờ đó, thì ASEAN trưởng thành lên rất nhiều. Thứ nhất là nó đã trở thành cộng đồng ở trên 3 trụ cột, chứ nó không còn là chỉ là association nữa. Thì đấy là một cái tiến rất là lớn. Cái bước tiến thứ hai đó là cái vai trò của ASEAN với tư cách là gọi là đóng cái vai trò chỉ đạo đó, leading role đó, thì thể hiện cũng khá rõ trên nhiều cái diễn đàn quốc tế, nhất là những diễn đàn là châu Á Thái Bình Dương. Và ASEAN là được tất cả các nước lớn là coi trọng. Thì đấy là cái thay đổi rất là lớn. Cái thay đổi lớn thứ ba đó là bây giờ ASEAN đã bao gồm tất cả 10 quốc gia ở cái khu vực Đông Nam Á này. Và các nước đó thì có chế độ chính trị khác nhau, có một cái trình độ phát triển kinh tế khác nhau, có một cái nền văn hóa thì có nhiều tương đồng nhưng mà cũng khác nhau, tôn giáo cũng khác nhau lắm. Thế nhưng mà vẫn giữ được cái mối quan hệ đoàn kết. Thì tôi cho đấy là ba cái tiến lớn của ASEAN, 3 bước tiến rất là lớn. Thế mà Việt Nam cũng đã tham gia vào cái sự tiến bộ đó của ASEAN. Nhưng mà cũng giống như mọi việc trên đời đó, không bao giờ nó đứng yên cả. Tình hình nó thay đổi rất là nhanh. Và cái tình hình thay đổi đó nó tác động vào ASEAN. Thì cái tác động đó bây giờ nó thế nào đây? Thì tôi cho là nếu mà nói hiện tại thì ASEAN đang đứng trước một số những cái thách thức theo quan điểm cá nhân tôi. Thứ nhất là cái integration về kinh tế đó cũng chưa phải là sâu sắc lắm. Cái trao đổi trong nội khối đó, trao đổi thương mại trong nội khối đó, thì nó cũng vẫn đứng ở cái mức độ 22-23% thôi, chứ nó không tiến lên được. Hay là đối với Việt Nam chẳng hạn, thì ASEAN cũng chỉ chiếm 13% trong cái trao đổi thương mại của Việt Nam thôi. Tức là cái liên kết nội khối về kinh tế này là nó rất hạn chế. Mà tất cả các nước ASEAN đều hướng ra thị trường bên ngoài, và nhất là những thị trường lớn như là thị trường Mỹ, thị trường châu Âu, thị trường Nhật Bản, thị trường Trung Quốc, chứ không phải là nhìn vào cái nội khối mình. Thì đấy là một cái thách thức mới mà bây giờ lại đang có xu hướng bảo hộ thương mại, protectionism đó, nó đang lên. Thì bây giờ ASEAN phải làm thế nào để tăng cái nội khối của mình, cái trao đổi nội khối của mình. Đấy là một vấn đề thách thức mới. Cái thách thức thứ hai đó là chúng ta đang chứng kiến là cái sự đoàn kết của ASEAN đó, nó cũng có những cái lúc mà nó bị thách thức, nhất là trên vấn đề Biển Đông. Và trong những cái năm gần đây là ý kiến nó còn khác nhau, cách tiếp cận còn khác nhau. Thì nó không có lợi cho cái sự đoàn kết, và không có lợi cho cái bảo vệ cái lợi ích của ASEAN, không có lợi cho cái bảo vệ cái hòa bình ổn định ở khu vực này. Đấy là cái thách thức lớn thứ hai mà ASEAN phải thách thức hiện nay này. Cái thách lớn thứ ba đó là hiện nay quan hệ giữa các nước lớn đang diễn biến rất là phức tạp.
Thế thì Việt Nam ASEAN phải ứng xử thế nào với cái thực trạng đó cũng là một cái thách thức rất là lớn. Thế tôi cho là hiện nay có 3 cái thách thức lớn đó hiện nay. Còn bạn hỏi về tương lai thì tôi nói thực là bây giờ cái gì về tương lai cũng rất là khó. Hiện nay thế giới đang đứng trước 3 cái điều. Một là bất ngờ, rất nhiều hiện tượng bất ngờ. Cái hiện tượng thứ hai là bất định, không có gì ổn định cả. Và cái thứ ba là bất ổn, rất là không ổn định, rất là nhiều cái thách thức lắm. Thế thì Việt Nam, ASEAN phải làm thế nào đối mặt với cái 3 cái tình hình đó là bất ngờ, bất định và bất ổn. Thì đấy là về tương lai của ASEAN chính là chỗ này. Làm sao mà thắng được cái xu hướng gọi là dân tộc thực dụng, mà để mà giữ được cái thống nhất trong sự đa dạng. Đấy là một thách thức mà tương lai sắp tới ASEAN phải đối mặt và sẽ phải khắc phục. You mentioned these challenges and they are very real. The challenges that ASEAN faces, right? They're very real, what you've just said. Earlier you talked about remembering the past, right? Remembering what has worked. So ASEAN, Vietnam, as a key member of ASEAN, what are the key things that you think leaders need to remember about why, as you protect your national interests, you also need to know how perhaps ASEAN has helped your own country move forward? Cái việc gia nhập ASEAN đem lại rất là nhiều lợi ích cho Việt Nam. Lợi ích lớn đó. Cái lợi ích lớn thứ nhất là lần đầu tiên trong lịch sử chúng tôi từ năm 1945 là Việt Nam trở thành độc lập ấy. Thì sau khi gia nhập ASEAN thì lần đầu tiên là chúng tôi có quan hệ không những bình thường mà lại quan hệ thân hữu với các nước trong khu vực mà có biên giới chung với mình. Nó tạo ra cái môi trường rất là thuận cho Việt Nam. Thì đấy là một cái quan trọng lắm. Bây giờ nói thì tưởng là bình thường, nhưng mà sau mấy chục năm chiến tranh và bị bao vây cô lập thì cái đó là một thành tựu rất là lớn. Thì đấy là một cái mối lợi. Cái mối lợi thứ hai đó là dù sao chăng nữa thì ASEAN cũng là một thị trường lớn đối với Việt Nam. Tất nhiên cái tỷ trọng nó còn chưa được như mong muốn. Nhưng mà từ cái chỗ là không có buôn bán gì, bây giờ ASEAN trở thành một cái đối tác rất quan trọng. Mà bên cạnh cái buôn bán thì còn cái đầu tư đó. Là các nước ASEAN là luôn luôn là đứng ở cái vị trí cao trong các nước đầu tư vào Việt Nam, đặc biệt là Singapore là thường đứng thứ nhất chứ gì. Thế ngoài ra thì Thái Lan, Mã Lai, Indonesia vân vân. Thì nó giúp cho chúng tôi phát triển được. Đấy là cái lợi ích thứ hai. Cái lợi ích thứ ba đó là nếu mà Việt Nam đứng một mình thì không có cái vị trí trên trường quốc tế như hiện nay chúng tôi có. Mà chúng tôi đứng trong ASEAN ấy, thì vị trí Việt Nam nó khác. Thí dụ như là Việt Nam muốn khi mà tranh cử trong các tổ chức của Liên Hiệp Quốc chẳng hạn, thì luôn luôn là ASEAN đứng bên đằng sau lưng chúng tôi. Với tư cách là đại diện cho ASEAN. Thành ra là chúng tôi đã được bầu vào Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc không thường trực hoặc là Hội đồng Nhân quyền chẳng hạn, thì là có sự ủng hộ của ASEAN. Bây giờ chúng tôi trong quan hệ với các nước lớn cũng là với tư cách là một thành viên ASEAN. Thì vị thế chúng tôi nó khác lắm. Chứ ngày xưa làm gì có, nếu mà không là thành viên ASEAN, làm sao chúng tôi ngồi với Obama ở Sunderland, ngồi với ông Tập Cận Bình, ông Lý Khắc Cường gì đó ở Trung Quốc. Thì đấy là 3 cái mối lợi rất lớn. Thành ra trong chính sách chúng tôi luôn luôn là đặt vị trí quan hệ với ASEAN là hàng đầu.